Trong hệ sinh thái của trái đất, có những loài sinh vật trông tưởng như vô hại, nhưng đôi khi lại có thể gây ra những thảm họa nghiêm trọng. Điều này không phải là tôi đang nói quá, mà là những chuyện đã thực sự xảy ra. Ví dụ như loài cóc mà chúng ta thường thấy, hay còn gọi là loài cóc xấu xí đến mức khó ưa. Đây là loài động vật thường bị con người mặc định là đáng sợ. Bình thường, chúng ăn rất nhiều sinh vật gây hại cho nông nghiệp, cây cối và đồng cỏ, cũng như các loài gây hại cho gỗ xây dựng, thậm chí cả những động vật gây nguy hiểm trực tiếp cho sức khỏe con người. Thế nhưng, chính một loài sinh vật vốn vô hại với nhân loại trên toàn cầu như vậy lại gây ra những thảm họa sinh thái nghiêm trọng ở một số nơi. Dù nguyên nhân gốc rễ của tất cả những điều này không phải là thiên tai mà là nhân tai, nhưng nhân vật chính đứng sau thảm họa ấy chính là loài cóc. Chính xác hơn, đó là một loài thuộc họ cóc. Nó là loài cóc lớn nhất thế giới, cóc biển khổng lồ. Bạn cũng có thể gọi nó là cóc mía. Trước khi bắt đầu kể câu chuyện này, chúng ta hãy cùng tìm hiểu xem cóc mía thực chất là loài gì. Cóc mía có tên khoa học là Rhinella marina, trước đây từng được gọi là Bufo marinus. Hành trình được con người biết đến của nó bắt đầu từ vùng phân bố nguyên thủy, tức các khu rừng mưa nhiệt đới ở Nam Mỹ và Trung Mỹ. Năm 1758, nhà phân loại học Thụy Điển Linnaeus đã lần đầu tiên đặt tên cho loài này trong Systema Natura phiên bản thứ 10. Đây cũng là ghi chép khoa học chính thức đầu tiên của nhân loại về nó. Tuy nhiên, Linnaeus chưa từng trực tiếp đặt chân vào rừng mưa châu Mỹ. Những mô tả của ông dựa trên mẫu vật và ghi chép thực địa do các nhà tự nhiên học châu Âu thời đó thu thập. Những mẫu vật ban đầu này rất có thể đến từ khu vực rìa rừng mưa Guyana hoặc vùng đông bắc Brazil. Các ghi chép khi ấy cũng chỉ tập trung vào đặc điểm hình thái bên ngoài của loài này, chẳng hạn như thân hình to be, làn da thô ráp, nhờn bóng cùng tuyến độc rất nổi bật ở vùng vai. Vũ khí chết người này khi đó chỉ được mô tả đơn giản là các tuyến tiết đặc biệt, chưa ai nhận thức được mức độ độc tính chí mạng của những chất tiết này. Do tại môi trường bản địa của mình có rất nhiều thiên địch, nên trong hệ sinh thái địa phương, loài này không hề nổi bật. Nó chỉ là một thành viên bình thường trong số rất nhiều loài lưỡng cư tầng đáy của rừng mưa. Tiếp theo, chúng ta sẽ bước vào câu chuyện đã được nhắc tới ở phần mở đầu video. Câu chuyện này bắt đầu từ những năm 1930 của thế kỷ trước. Khi đó, những người nông dân ở nước Úc xa xôi đã gặp phải một rắc rối rất lớn. Đó là toàn bộ mía họ trồng bị một loại ấu trùng cực kỳ tham ăn, cắn phá tan hoang. Loại ấu trùng này chính là ấu trùng của bọ mía. Chúng được gọi là ấu trùng bọ cánh cứng, chuyên gặm nhấm rễ cây, khiến các cánh đồng mía địa phương bị tàn phá không còn ra hình dạng gì. Thế này thì chịu sao nổi chứ. Cắt đường sống của người ta chẳng khác nào lấy mạng. Mọi người bắt đầu thử dùng các loại hóa chất để đối phó với đám ấu trùng này, nhưng kết quả thì hoàn toàn vô dụng. Thế là các quan chức địa phương chợt lóe lên một ý tưởng tuyệt vời. Đúng là đôi khi vắt óc tính toán còn không bằng một khoảnh khắc bốc đồng. Họ quyết định nhập về một loài thiên địch của bọ mía. Cách làm này vào thời điểm đó thực sự được xem là rất tiên tiến. Chỉ là kết cục về sau đã chứng minh đây là quyết định ngu ngốc nhất mà họ từng đưa ra, không có cái thứ hai. Khi đó, họ nghe nói ở Hawaii có một loài cóc mía cực kỳ hung hãn, có thể kiểm soát hiệu quả số lượng bọ mía tương tự. Vừa nghe tới đây, các quan chức Úc lập tức siêu lòng. Nào là nghiên cứu khoa học, khảo sát sinh thái, tất cả đều bị gạt sang một bên vì họ cho rằng làm vậy chỉ tổ làm chậm tiến độ diệt bọ. Mặc kệ mèo đen hay mèo trắng, chỉ cần bắt được chuột thì đó là mèo tốt. Và thế là họ nhanh chóng vận chuyển gấp 100 con cóc mía từ Hawaii về. Sau đó, lập tức thả chúng ra môi trường tự nhiên. Chính thao tác đơn giản ấy đã khiến hệ sinh thái Úc bắt đầu bước vào chuỗi rắc rối. 100 con cóc mía nhanh chóng biến thành 1.000 con. Rồi tiếp đó là 10.000 con. Và 100 triệu con lan rộng với tốc độ chóng mặt khắp phần lớn lãnh thổ Úc. Cho đến hiện nay, cóc mía đã trở thành loài sinh vật xâm lấn tai tiếng bậc nhất tại Úc. Những sinh vật xấu xí này, to xác, mình đầy u cục, không chỉ có kích thước lớn mà còn cực kỳ độc. Con lớn nhất từng được ghi nhận có chiều dài gần 40 cm và nặng tới 2,75 kg. Con người hoàn toàn không thể ngăn chặn được tốc độ lan rộng của chúng. Hơn nữa, chúng gần như ăn tất cả mọi thứ, miễn là có thể nhét vừa vào miệng. Từ côn trùng, thức ăn thừa cho chó mèo, cho tới các loài bò sát cỡ nhỏ, động vật gặm nhấm, thậm chí ngay cả chim chóc cũng khó thoát khỏi số phận. Thế nhưng, duy nhất một thứ chúng lại không ăn, đó là bọ mía. Bởi vì bọ mía sinh sống ở những vị trí khá cao so với mặt đất, nơi mà cóc mía hoàn toàn không với tới được. Còn ấu trùng chôn sâu dưới đất thì lại càng không cần phải nói. Nghĩ lại thì đúng là trớ trêu đến khó tin. Nhìn lại thời điểm hiện tại, có lẽ những quan chức năm xưa đã hối hận đến xanh ruột. Nhưng mời thần thì dễ, tiễn thần mới khó. Ngày nay, cóc mía vẫn đang không ngừng lan rộng về phía Tây và tốc độ của chúng thì đáng kinh ngạc. Ngay cả chính phủ Úc cũng phải thừa nhận rằng việc kiểm soát hoàn toàn loài này về cơ bản đã là điều không thể.
Kể từ khi được đưa vào Úc cách đây 87 năm, cóc mía đã khiến số lượng của nhiều loài bản địa tại lãnh thổ Bắc Úc và bang Queensland suy giảm nghiêm trọng, chẳng hạn như kỳ đà Úc, thằn lằn lưỡi xanh phương Bắc, thằn lằn nước Úc, rắn nâu Úc hay rắn hổ thông thường. Không ít loài trong số này thậm chí còn đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng, và tất cả những hậu quả đó đều bắt nguồn từ loài cóc mía vừa xấu xí vừa ngu ngốc này. Vậy vì sao cấu trúc sinh lý của cóc mía lại mang tính hủy diệt đến như vậy? Và vì sao chúng lại dễ dàng lan rộng đến thế? Tại sao những loài được con người đưa vào môi trường mới lại thường gây rắc rối lớn hơn các loài khác? Và con người rốt cuộc phải làm gì để ngăn chặn chúng? Mang theo những câu hỏi đó, hãy để tôi tiếp tục cùng các bạn bước vào phần câu chuyện tiếp theo. Thực tế, sinh vật xâm lấn từ lâu đã trở thành một vấn đề lớn của môi trường sinh thái hiện đại. Chúng có thể vô tình bị thả ra thông qua nước giàn tàu, hoặc giống như cóc mía bị con người tự cho là thông minh, cố ý đưa vào một môi trường hoàn toàn mới. Tuy nhiên, rất nhiều người vẫn hiểu sai khái niệm sinh vật xâm lấn. Họ cho rằng chỉ cần không phải loài bản địa thì đều được xem là sinh vật xâm lấn. Nhưng sự thật thì không hề đơn giản như vậy. Rất nhiều loài ngoại lai không hề gây ra rắc rối trong môi trường mới. Ví dụ như khoai tây có nguồn gốc từ Nam Mỹ, nhưng hiện nay được trồng khắp các châu lục mà không gây ra vấn đề nghiêm trọng nào. Ong mật được đưa từ châu Âu sang châu Mỹ vào thế kỷ 17 và cũng không gây nên thảm họa lớn nào. Chỉ khi một loài mới gây hại cho môi trường bản địa, lấn át các loài bản địa, ảnh hưởng đến kinh tế địa phương hoặc gây đe dọa đến sức khỏe của con người, động vật và thực vật, thì khi đó mới được gọi là sinh vật xâm lấn. Chẳng hạn như loài cá lau kiếng ở Trung Quốc, kẻ thù số 1 của giới cần thủ. Hiện nay loài rắn cây nâu ở Guam đã chiếm lĩnh nhiều con sông và ăn sạch 12 loài chim rừng, khiến chúng tuyệt chủng. Còn chai vằn thì làm tắc nghẽn hệ thống đường ống của Ngũ Đại Hồ. Ngay cả mèo nuôi trong nhà, nếu bị thả ra ngoài cũng sẽ săn giết đủ loại động vật nhỏ. Cho đến nay, điều này đã khiến hơn 70 loài chim, bò sát và động vật có vú cỡ nhỏ rơi vào tình trạng nguy cấp. Dây leo kudzu ở đông nam nước Mỹ thì phát triển điên cuồng, mỗi ngày có thể dài thêm hơn 30 cm, khiến rất nhiều loài thực vật bản địa bị chết ngạt. Và cả loài chăn miến điện cũng là sinh vật xâm lấn. Những sinh vật này sinh sôi và phát triển mất kiểm soát trong môi trường không phải nơi bản địa, bởi các loài sinh vật địa phương chưa kịp thích nghi với chúng, không có khả năng chống lại, không thể cạnh tranh, thậm chí còn không biết cách săn bắt chúng. Cuối cùng, tất cả dẫn tới những vấn đề sinh thái nghiêm trọng. Còn cóc mía, với tư cách là một sinh vật xâm lấn, có cấu trúc sinh lý khiến các loài bản địa trong hệ sinh thái Úc gần như không có khả năng chống đỡ, bởi vì cóc mía mang độc tố cực mạnh. Trên vai của cóc mía trưởng thành có một tuyến độc, khi gặp nguy hiểm sẽ tiết ra một chất độc màu trắng sữa. Chỉ cần con vật nào dám cắn vào nó, độc tố sẽ lập tức phóng thẳng vào khoang miệng, và tác dụng trúng độc xuất hiện gần như ngay lập tức. Trong nọc độc của chúng chứa đầy các glycoside trợ tim, khiến nồng độ natri trong tế bào động vật tăng vọt. Khi các tế bào tim bị ảnh hưởng, nhịp tim sẽ hoàn toàn mất kiểm soát. Đồng thời, nồng độ kali ngoài tế bào cũng tăng theo, dẫn đến tình trạng tê liệt, sau đó là khó thở kèm theo co giật. Tuy nhiên, bạn có thể yên tâm, những triệu chứng này sẽ không kéo dài quá lâu, bởi vì nạn nhân sẽ nhanh chóng tử vong do trúng độc. Các loài động vật bản địa ở Úc trước đây chưa từng gặp thứ này, nên rất nhiều loài đã trở thành nạn nhân. Tại khu vực bản địa của cóc mía ở Nam Mỹ và Trung Mỹ, một số loài săn mồi đã tiến hóa cơ chế kháng lại loại độc tố này, chẳng hạn như cá sấu Cayman. Nhưng các loài săn mồi ở Úc thì khác, chúng chưa từng trải qua quá trình đồng tiến hóa với cóc mía nên không có khả năng đó. Vì vậy, cá sấu nước ngọt ở Úc đã xảy ra tình trạng chết hàng loạt do cóc mía. Một nghiên cứu khảo sát vào năm 2008 cho thấy, tại khu vực cửa sông Victoria, chỉ trong vòng 3 năm sau khi cóc mía lan vào nội địa, đã có tới 77% cá sấu nước ngọt bị chết. Tốc độ tử vong này gần như trùng khớp hoàn toàn với tốc độ xâm lấn của cóc mía. Tuy nhiên, theo thời gian trôi qua, hệ sinh thái nơi đây cũng không phải là hoàn toàn vô vọng. Có lẽ tỷ lệ tử vong cao sẽ tự nhiên sàng lọc ra những cá thể có khả năng chịu độc tố của cóc mía tốt hơn, đúng theo quy luật chọn lọc tự nhiên. Hiện nay, một số quần thể rắn đen từng bị cóc mía tàn phá nặng nề đã bắt đầu xuất hiện hiện tượng này. Những loài động vật khác cũng đang dần thích nghi theo những cách còn kỳ lạ hơn. Chẳng hạn như chuột nước Úc đã học được cách lật ngửa cóc mía rồi chính xác đào tim chúng ra để ăn, qua đó né tránh hoàn toàn độc tố. Nếu tình trạng này có thể được duy trì và cần thêm thời gian, biết đâu động vật Úc thật sự có thể tạo nên một cuộc lật ngược tình thế. Tuy nhiên, rắc rối không chỉ nằm ở những cá thể trưởng thành. Ngay cả trứng và nòng nọc mới nở của chúng cũng đều chứa độc tố cực mạnh. Các loài săn mồi có xương sống như cá hay rùa chỉ cần ăn phải là chết ngay tại chỗ. Điều đáng sợ hơn nữa là khả năng sinh sản của cóc mía cực kỳ kinh hoàng. Một con cái có thể đẻ tới 40.000 trứng chỉ trong một lần. Nghe thôi đã thấy choáng váng.
May mắn là thông thường, những loài đẻ nhiều trứng như vậy có tỷ lệ sống sót của con non không cao. Nhưng điều không may là trứng của cóc mía ở Úc lại gần như sống sót hết. Những chùm trứng đen kịt, dày đặc này nhanh chóng nở thành nòng nọc, làm cho các ao hồ chật kín không còn chỗ trống, đen đặc kín cả một vùng. Bất kỳ loài động vật nào cố gắng ăn chúng đều sẽ bị đầu độc mà chết. Theo thời gian, nòng nọc dần mọc ra tứ chi, hấp thụ phần đuôi, mang biến thành phổi, hoàn tất quá trình biến thái rồi kéo nhau lên bờ theo từng đàn, cuối cùng biến thành những con cóc non. Không chỉ vậy, tốc độ lan rộng của chúng còn đang ngày càng nhanh hơn. Trong giai đoạn những năm 1940 đến 1960, mỗi năm chúng chỉ lan khoảng 10 km, còn hiện nay con số này đã lên tới 50 km mỗi năm, quả thực là khó tin. Ban đầu, các nhà nghiên cứu cho rằng chúng leo lên xe tải đi nhờ nên mới lan nhanh như vậy. Nhưng sau khi gắn thiết bị phát sóng vô tuyến lên cóc mía, họ mới phát hiện chỉ trong một đêm, chúng đã tự bò được 18 km, nhanh hơn bất kỳ loài ếch hay cóc nào từng được nghiên cứu trước đó. Hóa ra trong vài chục năm qua, chiều dài chân của cóc mía tại Úc đã tăng thêm 25%. Và những cá thể ở tuyến xâm lấn xa nhất lại là những con có chân dài nhất. Chúng chạy càng nhanh thì phạm vi lan rộng càng lớn, mức độ cạnh tranh càng giảm. Chọn lọc tự nhiên khiến tốc độ tiến hóa của chúng ngày càng tăng. Thế nhưng, chính quá trình tiến hóa nhanh chóng này lại tạo ra một bước ngoặt bất ngờ. Bởi vì số lượng cóc mía quá lớn, nguồn thức ăn bắt đầu trở nên khan hiếm. Chúng thậm chí còn bắt đầu ăn thịt đồng loại, tức là cóc trưởng thành ăn cóc non. Hiện tượng nòng nọc ăn lẫn nhau còn diễn ra phổ biến hơn nữa. Các nghiên cứu cho thấy, trong một ổ trứng, hàng chục nghìn nòng nọc mới nở sẽ bị vài cá thể phát triển nhanh hơn, ăn mất tới 99%. Điều này, ở một mức độ nhất định, có thể giúp kiểm soát số lượng của chúng. Nhưng nếu chỉ trông chờ vào hiện tượng này để mong chúng đi tới bờ tuyệt chủng, thì về cơ bản chỉ là mơ mộng viển vông. Người dân bản địa ở Úc dĩ nhiên cũng rất muốn loại bỏ những con cóc mía phiền toái này, nhưng chỉ dựa vào việc bắt thủ công thì vừa quá khó lại vừa không nhân đạo. Hiện nay, các biện pháp được đề xuất thì vô cùng đa dạng, chẳng hạn như dùng phương pháp đông lạnh để xử lý nhân đạo, hoặc dùng loa phát tiếng kêu của cóc mía để dụ chúng ra, rồi bắn bằng súng hơi hoặc đập bằng gậy golf. Thậm chí có người còn nói rằng gặp trên đường thì cứ lái xe cán thẳng qua. Thậm chí còn xuất hiện cả những dân quân diệt cóc chuyên biệt, lấy việc tiêu diệt cóc mía làm sứ mệnh. Nhưng số lượng cóc mía thực sự quá khổng lồ, khiến những biện pháp này chẳng khác nào trò đùa. Ít nhất là trong mắt chúng tôi, những cách làm đó chẳng khác gì đang làm cho có. So với các biện pháp mang tính đối phó ở trên, thì dĩ nhiên vẫn có một số ý tưởng được xem là khả thi hơn. Ví dụ như các nhà khoa học dự định sử dụng công nghệ chỉnh sửa gen để tạo ra những cá thể chỉ sinh ra con đực. Giới tính của cóc mía được quyết định bởi nhiễm sắc thể Z và W. ZW là con cái, còn ZZ thì là con đực. Những cá thể này được gọi là kẻ phá hủy gen W, tức là những con cóc đã được chỉnh sửa gen, khiến các trứng mang nhiễm sắc thể W đều mất khả năng phát triển. Khi đó, chỉ còn trứng mang nhiễm sắc thể Z kết hợp với tinh trùng Z của con đực, và hậu duệ sinh ra sẽ toàn là con đực. Nếu đặc điểm di truyền này có thể truyền lại cho các thế hệ sau, thì số lượng cóc cái sẽ ngày càng giảm, khiến quần thể không thể sinh sản một cách hiệu quả. Theo thời gian, loài này có thể dần đi tới con đường tuyệt chủng một cách tự nhiên. Tuy nhiên, cũng có người phản đối công nghệ này, cho rằng con người đã khiến hệ sinh thái tự nhiên đủ hỗn loạn rồi, không nên tiếp tục đổ thêm dầu vào lửa. Nhưng đến nước này, những tổn hại đã không còn cách nào cứu vãn, và cóc mía vẫn đang lan rộng với tốc độ chóng mặt. Con người đã không còn lựa chọn nào ngoài việc phải can thiệp. Nếu nhân loại đã vô tình tự đặt mình vào vai trò của Thượng Đế, thì chi bằng hãy sử dụng những biện pháp đã được nghiên cứu kỹ lưỡng, được cân nhắc thấu đáo, để phần nào bù đắp những tổn hại mà con người đã gây ra cho hệ sinh thái tự nhiên. Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh, và tất cả bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Nusick duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.